Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay được phát sóng từ thứ Hai đến thứ Bảy mỗi tuần. Sau đây sẽ là những tin tức quốc tế đáng chú ý có trong chương trình. Liên quan đến việc Ukraine muốn gia nhập NATO, trong cuộc họp ngoại trưởng của khối mới đây, nhiều bên tỏ ý chưa nên kết nạp Ukraine vào lúc này do lo ngại nguy cơ dẫn đến một cuộc đối đầu trực tiếp với Nga. Phương Tây tiếp tục khẩn trương cung cấp viện trợ cho Ukraine về mặt nhân đạo lẫn quân sự. CNN đưa tin, Mỹ đang xem xét gửi hệ thống phòng không Patriot hiện đại đến Ukraine. Đức cũng cam kết gửi thêm xe tăng có khả năng phòng không loại Gepard cho Ukraine. Trong khi đó, một thành viên khác của NATO là Latvia kêu gọi khối cho phép Ukraine tấn công lãnh thổ Nga bằng vũ khí phương Tây. Một quốc gia láng giềng của Ukraine là Moldova. Newsweek nhận định nước này cũng đang dần bị kéo vào cuộc xung đột. Tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương, quan chức Anh khẳng định trang bị tàu ngầm hạt nhân cho Australia theo thỏa thuận AUKUS sẽ đảm bảo an ninh cho vùng biển Nam Thái Bình Dương. Cũng liên quan đến châu Á, Canada đề cao Ấn Độ trong chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương mới. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Lầu Năm Góc lo ngại chương trình hạt nhân của Trung Quốc. Mỹ bán vũ khí trị giá 1 tỷ cho Qatar. Tổng thống Joe Biden thúc giục Quốc hội Mỹ can thiệp ngăn cuộc đình công đường sắt. Iran sẽ thâm nhập thị trường ô tô ở Nga. Belarus tổ chức tang lễ cho Ngoại trưởng Vladimir Makhey. Các sự kiện văn hóa đặc sắc, nghệ thuật Ukraine tiếp tục phát triển trên đất Tây Ban Nha. Tham quan cuộc triển lãm ngành y tế cộng đồng ở Triều Tiên. Mỗi ngày một câu chuyện. Hôm nay hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về dịch vụ taxi dành cho thú cưng ở Dubai. Đừng rời mắt khỏi chương trình. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại chương trình Thế giới hôm nay ngày 30 tháng 11. Như thường lệ, phần đầu chương trình sẽ gửi đến quý vị những tin tức cập nhật về xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, khi Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine là Zaporizhia, Kherson, Donetsk và Luhansk vào Liên bang Nga hôm 30 tháng 9, ngay sau đó Ukraine đã đáp trả bằng việc nộp đơn xin gia nhập NATO. Các quốc gia thành viên NATO vốn đã luôn giữ vững lập trường ủng hộ Ukraine và sẵn sàng chào đón nước này gia nhập vào liên minh quân sự lớn nhất thế giới do Mỹ dẫn đầu. Tuy nhiên, để trở thành một phần của NATO, Ukraine cần phải đáp ứng nhiều điều kiện tiêu chuẩn. Gần đây, Bloomberg dẫn một số nguồn tin thân cận cho hay, NATO vẫn giữ nguyên nhận định rằng đây vẫn chưa phải là thời điểm thích hợp để Ukraine bước chân vào liên minh. Một cuộc họp giữa các ngoại trưởng NATO kéo dài 2 ngày đã được tổ chức ở thủ đô Bucharest, Romania. Theo nguồn tin ẩn danh nói với Bloomberg, Liên minh quân sự vẫn rộng mở cánh cửa dành cho Ukraine, nhưng chưa phải là lúc này, vì một số quốc gia thành viên lo ngại việc Ukraine gia nhập NATO sẽ kéo khối này vào cuộc đối đầu quân sự trực tiếp với Moscow. Do chưa thống nhất về vấn đề này, các nước trong liên minh đã tạm thời ưu tiên tiếp tục chuyển giao vũ khí cho quân đội Kiev để giúp họ giữ được ưu thế trên chiến trường. Năm 2008, cũng chính tại thủ đô Bucharest của Romania, NATO đã hứa hẹn chấp thuận Ukraine và Georgia gia nhập vào khối quân sự. Sáng kiến này do Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ là George Bush và người đồng cấp Pháp Nicolas Sarkozy đề xuất. Tuy nhiên, Thủ tướng Đức khi đó là bà Angela Merkel đã không đồng ý vì bà cho rằng Điện Kremlin sẽ xem đây là hành động gây leo thang căng thẳng. Vào tháng 9 năm nay, Tổng thống Zelensky đã kêu gọi Liên minh quân sự thực hiện lời hứa 14 năm trước. Cố vấn Tổng thống Ukraine, ông Mikhail Podolyak, đã lập luận rằng việc Ukraine gia nhập sẽ có lợi cho chính NATO vì quốc gia này đã xây dựng được lực lượng quân đội rất lớn so với nhiều nước châu Âu khác, đồng thời có kinh nghiệm chiến đấu với lực lượng Nga sau nhiều tháng xung đột nổ ra. Thưa quý vị, Ukraine đang chìm sâu trong tình cảnh ngặt nghèo khi Nga tăng cường tấn công các hạ tầng năng lượng, khiến phần lớn nước này rơi vào tình trạng thiếu điện trầm trọng, đẩy người dân vào cuộc sống khắc nghiệt trong giá lạnh của mùa đông. Trước bối cảnh đó, phương Tây đã đẩy mạnh viện trợ cho Ukraine về mặt nhân đạo lẫn vũ khí. Mới đây, CNN dẫn lời một quan chức cấp cao của Mỹ cho biết nước này đang xem xét việc gửi hệ thống tên lửa phòng không Patriot hiện đại giúp Ukraine tăng cường khả năng đối phó với các cuộc tấn công sắp tới của Nga. Vị quan chức giấu tên nói với CNN hôm 29 tháng 11 rằng mọi khả năng đều đang được cân nhắc,
trong đó gồm việc chuyển giao hệ thống tên lửa phòng không Patriot. Việc tăng cường phòng không cho Ukraine là ưu tiên hàng đầu của Mỹ, người này nhấn mạnh. Khi thông tin này được đăng tải, Bộ Quốc phòng Mỹ đã lên tiếng. Thư ký báo chí Lầu Năm Góc, chuẩn tướng Patrick Ryder cùng ngày cho biết, chúng tôi đang thảo luận với các khả năng hỗ trợ cho Ukraine, cũng như thường xuyên tham vấn với Kiev và các đồng minh về nhu cầu phòng thủ. Hiện tại, chúng tôi chưa có kế hoạch cung cấp Patriot cho Ukraine. Chúng tôi sẽ thông báo khi có thông tin mới. Về phía Nga, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, ông Dmitry Medvedev cho biết hệ thống tên lửa phòng không Patriot sẽ ngay lập tức trở thành mục tiêu hợp pháp của quân đội Nga nếu chúng xuất hiện trên lãnh thổ Ukraine. Hệ thống phòng không Patriot do Mỹ sản xuất bao gồm tên lửa đánh chặn trên không và hệ thống radar, được thiết kế để đánh chặn các đầu đạn của tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình. Tuy nhiên, việc bảo trì và huấn luyện sử dụng loại khí tài này rất phức tạp. Trong khi đó, một quốc gia thành viên khác của NATO là Đức vừa cam kết sẽ cung cấp thêm xe tăng phòng không Gepard cho Ukraine. Thông tin được CNN đăng tải hôm 29 tháng 11. Tại cuộc họp báo chung với các tổ chức kinh tế và tài chính thế giới diễn ra vào cùng ngày, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết, chúng tôi sẽ tiếp tục thảo luận để tăng cường viện trợ hệ thống phòng không hiệu quả cho Ukraine. Theo CNN, trước đó, Thủ tướng Scholz đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Volodymyr Zelensky. Trong đó, nhà lãnh đạo Ukraine đề cập đến các cuộc không kích của Nga nhằm vào các cơ sở hạ tầng dân sự, năng lượng của nước này, dẫn đến tình trạng thiếu điện trên diện rộng. Theo người phát ngôn chính phủ Đức, ông Stefan Hebestreit, Thủ tướng Scholz đã lên án các vụ pháo kích đang diễn ra ở Ukraine và đảm bảo rằng sẽ tiếp tục hỗ trợ chính quyền Kiev. Ngoài viện trợ về mặt quân sự, Đức đã cung cấp cho Kiev 56 triệu euro để sửa chữa cơ sở hạ tầng năng lượng. Berlin cũng đã chuyển đến Ukraine hơn 350 máy phát điện. Trong khi đó, mới đây, lực lượng lục quân Ukraine đã công bố một đoạn video ghi lại những hình ảnh cận cảnh tổ hợp pháo phản lực phóng loạt M2 do Đức cung cấp cho Kiev. Theo thông báo của chính phủ Đức, Berlin đã gửi 5 tổ hợp này đến Ukraine. M2 là phiên bản do Đức, Ý và Pháp phát triển theo hệ thống pháo phản lực phóng loạt MLRS M270 do Mỹ sản xuất vào những năm 1980. Loại khí tài này gồm một bệ phóng đặt trên khung gầm của xe, tên lửa, thiết bị điều khiển hỏa lực và phương tiện vận tải. Tổ hợp sở hữu lồng phóng gồm 12 ống, mang theo 12 quả đạn tiêu chuẩn NATO, có tầm bắn từ 15 đến 70 km, tương tự đạn pháo được khai hỏa từ hệ thống HIMARS mà Mỹ chuyển giao cho Ukraine. Ngoài ra, M2 còn được trang bị hệ thống kiểm soát hỏa lực châu Âu, được thiết kế để vô hiệu hóa tên lửa mang theo bom, đạn chùm của đối phương. Để điều khiển M2 cần kíp 3 người, chỉ huy, lái xe và pháo thủ. Sự xuất hiện của loại khí tài này được hy vọng sẽ giúp Ukraine gia tăng áp lực lên Nga. Cũng trong ngày 29 tháng 11, Latvia, một quốc gia thành viên của NATO, đã lên tiếng kêu gọi liên minh quân sự lớn nhất thế giới này cho phép Ukraine sử dụng vũ khí do phương Tây để tấn công vào sâu bên trong lãnh thổ Nga. Thông tin được trang RT đăng tải. Trao đổi với truyền thông bên lề cuộc họp các ngoại trưởng NATO tại thủ đô Bucharest, Romania, Bộ trưởng Ngoại giao Latvia Edgar Rinkēvics nói Ukraine nên được phép tấn công Nga bằng vũ khí phương Tây nhằm vào các địa điểm mà Moscow dùng để tiến hành các cuộc không kích. Ngoài ra, Ngoại trưởng Rinkēvics còn gạt đi những lời cảnh báo của Moscow đối với phương Tây về việc bơm vũ khí cho Ukraine, có thể dẫn đến cuộc xung đột trực tiếp giữa liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu và Nga. Vị quan chức nói, NATO không nên lo ngại điều này. Latvia cũng như các quốc gia khác trong khu vực Baltic đã dành sự ủng hộ mạnh mẽ cho Kiev trong cuộc xung đột với Nga. Các quan chức hàng đầu của nước này đã nhiều lần đến thăm Ukraine kể từ khi chiến sự nổ ra. Gần đây nhất là chuyến thăm diễn ra vào cuối tuần qua của Ngoại trưởng Latvia cùng phái đoàn các nước Bắc Âu Baltic. Thưa quý vị, khi xung đột Nga-Ukraine kéo dài, thêm nhiều quốc gia hơn nữa đã bị kéo vào vòng xoay này. Mới đây nhất là Moldova, một quốc gia láng giềng của Ukraine. Tuần trước, nước này đã trải qua tình trạng mất điện trong 2 giờ đồng hồ do ảnh hưởng từ đợt tập kích của Nga nhằm vào các cơ sở hạ tầng của Ukraine hôm 23 tháng 11. Cũng giống như nhiều nước châu Âu khác, Moldova đang phải vật lộn với cuộc khủng hoảng năng lượng. Xung đột Nga-Ukraine kéo dài đã khiến tình hình kinh tế ở Moldova ngày càng khó khăn và đối mặt với nguy cơ bất ổn xã hội. Newsweek cho hay, hồi tháng 4, một loạt vụ nổ ở khu vực Transnistria
do Moscow hậu thuẫn đã làm cho các nhà lãnh đạo Moldova lo ngại về việc Điện Kremlin đang muốn đẩy quốc gia này vào bất ổn. Tháng 7 và tháng 8, một số lời đe dọa tấn công cũng được báo cáo ở Moldova. Đến tháng 10, các mảnh vỡ tên lửa đã rơi xuống một ngôi làng biên giới Moldova và Ukraine. Gần đây nhất, quốc gia Đông Âu này đã gặp sự cố mất điện kéo dài 2 tiếng sau đợt tấn công của Nga vào Ukraine, vì hệ thống năng lượng của Moldova có kết nối với lưới điện của Ukraine. Tổng thống Moldova, bà Maia Sandu cho rằng xung đột Đông Âu ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc cung cấp điện và khí đốt. Chúng tôi không chắc có thể cung cấp đủ nhiệt và điện để sưởi ấm và thắp sáng trong mùa đông năm nay hay không. Tình trạng này có thể gây ra bất ổn xã hội cho đất nước. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã thực hiện một hội nghị quyên góp tài trợ cho những quốc gia Đông Âu dễ bị ảnh hưởng nặng nề bởi cuộc xung đột Nga-Ukraine. Tại hội nghị, bà Sandu phát biểu rằng Moldova là nước láng giềng dễ bị ảnh hưởng bởi xung đột ở Ukraine. Khi người Ukraine bảo vệ đất nước, họ cũng đang bảo vệ cho Moldova và châu Âu. Cộng đồng quốc tế phải hỗ trợ cho chính quyền Kiev. Sau khi Liên bang Xô Viết tan rã vào năm 1991, Moldova hoàn toàn độc lập và đến năm 1992, nước này gia nhập Liên Hợp Quốc. Theo hãng tin AP News, tại vùng Transnistria, ly khai khỏi Moldova, chính quyền của khu vực này được cho là có mối liên hệ mật thiết với Điện Kremlin. Hiện nay, có khoảng 1.500 quân Nga trên lãnh thổ ly khai này. Phó giáo sư, nhà sử học Igor Kosu đến từ Đại học Quốc gia Moldova đã nói với Newsweek rằng mối quan hệ hiện tại giữa Moldova và Nga đang ở mức tồi tệ nhất kể từ năm 1991. Moldova luôn tích cực ủng hộ cho Kiev. Bên cạnh đó, Tổng thống Maia Sandu đã từng lên tiếng phản đối việc Nga sáp nhập bán đảo Crimea vào năm 2014. Theo Phó giáo sư Kosu, Moscow không hài lòng về điều này. Điện Kremlin đã ban bố lệnh trừng phạt lên Moldova hồi tháng 10 bằng cách cắt giảm 30% nguồn cung khí đốt. Đến đầu tháng 12 năm nay, sản lượng cắt giảm sẽ lên đến 56,5%. Điều này đã giáng một đòn nặng nề vào nền kinh tế của một quốc gia phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn cung khí đốt của Nga. Theo ông Kosu, vào giai đoạn đầu của xung đột Đông Âu, quân đội Nga đã kiểm soát được Kherson, tiến về tỉnh Mykolaiv và khả năng cao sẽ giành ưu thế ở Odessa. Điều này đồng nghĩa khu vực ly khai Transnistria có thể tham chiến cùng Nga và gây nguy hiểm cho Moldova. Tuy nhiên, thời gian gần đây, lực lượng Nga đã rút quân khỏi những chiến tuyến quan trọng. Nguy cơ Moldova bị lôi kéo vào cuộc chiến ở Ukraine đã tan biến. Cùng chuyển sang các thông tin đáng chú ý tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Trong bối cảnh Canada và Trung Quốc có những rạn nứt và mâu thuẫn trong quan hệ kinh tế và ngoại giao, cũng như việc khu vực Bắc Mỹ luôn muốn kiềm chế sự ảnh hưởng của Bắc Kinh tại châu Á, mới đây, chính quyền Ottawa đã công bố chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương mới. Theo đó, Canada đã coi Ấn Độ, một nền kinh tế lớn trong khu vực và cũng có những bất đồng với Trung Quốc, là đối tác quan trọng và sẽ tăng cường hợp tác thương mại giữa hai nước trong tương lai. Theo tài liệu chiến lược mà Canada đưa ra, New Delhi ngày càng đóng vai trò quan trọng trong chiến lược kinh tế và cả nhân khẩu đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Đối với Canada, đây là nơi tập trung phát triển trong vòng 50 năm tới. Để tăng cường hợp tác thương mại giữa Ấn Độ và Canada, chính quyền Ottawa đang tìm cách mở rộng khả năng tiếp cận vào thị trường quốc gia tỷ dân này, trong đó có việc ký kết một số hiệp định thương mại nhằm tiến tới thiết lập quan hệ đối tác kinh tế toàn diện giữa hai nước. Ottawa cũng sẽ thành lập riêng một bộ phận Canada, Ấn Độ trong dịch vụ cao ủy thương mại, với mục tiêu thúc đẩy các doanh nghiệp Canada đầu tư và thâm nhập vào thị trường Ấn Độ. Ngoài ra, chính quyền của Thủ tướng Justin Trudeau cũng sẽ nỗ lực xử lý thị thực ở thủ đô New Delhi và bang Chandigarh ở Ấn Độ. Thông qua động thái này, Canada muốn hỗ trợ hai nước tăng cường trao đổi học thuật, giáo dục và văn hóa. Trong khi đó, vừa qua, Quốc vụ Khanh của Văn phòng Phát triển và Thịnh vượng chung Anh Quốc, bà Anne-Marie Trevelyan đã khẳng định rằng việc Australia chuyển sang sử dụng tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân sẽ giúp nước này đảm bảo được cam kết giữ vững an ninh cho các quốc gia thuộc khu vực Nam Thái Bình Dương. Hồi tháng 3, Australia đã công bố loại tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân được sản xuất theo công nghệ của Mỹ. Bà Trevelyan đã nói với các phóng viên ở Canberra rằng, tôi hy vọng ba quốc gia Anh, Australia và Mỹ sẽ hợp tác chặt chẽ với nhau để tạo ra một hạm đội gồm 8 tàu ngầm ở khu vực Thái Bình Dương. Theo bà Trevelyan, đây là một dự án quan trọng không chỉ đối với Australia mà còn cho cả khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Tàu ngầm hạt nhân sẽ giúp Canberra thực hiện được cam kết bảo đảm an ninh cho các khu vực Nam Thái Bình Dương.
Hợp đồng mua tàu ngầm hạt nhân của Australia với Anh và Mỹ đã từng khiến Tổng thống Pháp tức giận vì Canberra đã hủy thỏa thuận mua tàu ngầm trị giá 66 tỷ đô la với Paris. Vừa qua, Tổng thống Macron đã nhắc lại sự việc này và cho rằng Australia đang bước vào một cuộc đối đầu hạt nhân với Trung Quốc. Tuy nhiên, bà Trevelyan đã không đồng ý với sự phản đối của nhà lãnh đạo nước Pháp. Bà nói, Thái Bình Dương là một khu vực rộng lớn, sở hữu tàu ngầm hạt nhân sẽ giúp Australia có nhiều lợi thế trong khu vực. Reuters đưa tin, Tổng thống Chile Gabriel Boric và người đồng cấp Peru Pedro Castro hôm 29 tháng 11 đã cùng nhất trí về việc tổ chức lại Hội nghị Thượng đỉnh Liên minh Thái Bình Dương tại Peru sau khi cuộc họp song phương diễn ra trong cùng ngày. Tại cung điện La Moneda ở thủ đô Santiago của Chile, hai nhà lãnh đạo Chile và Peru cho biết ngày diễn ra Hội nghị Thượng đỉnh Liên minh Thái Bình Dương kế tiếp sẽ được công bố, ngay khi cuộc thảo luận với các quốc gia thành viên khác trong liên minh là Mexico, Colombia kết thúc. Hội nghị Thượng đỉnh Liên minh Thái Bình Dương ban đầu được lên lịch hồi đầu tháng này ở Mexico nhưng đã bị hủy bỏ, khi Quốc hội Peru do phe đối lập kiểm soát cấm Tổng thống Castillo, người đang đối mặt với cuộc điều tra tham nhũng, rời khỏi đất nước. Ngoài vấn đề về Hội nghị Thượng đỉnh Liên minh Thái Bình Dương, hai nhà lãnh đạo Chile và Peru còn đạt được các thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực du lịch, môi trường và thương mại. Tiếp nối chương trình là các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Thưa quý vị, hôm 29 tháng 11, Lầu Năm Góc đã lên tiếng cảnh báo về việc Trung Quốc đang nhanh chóng xây dựng năng lượng vũ khí hạt nhân và trong thập kỷ tới có thể tăng gấp 4 lần số lượng đầu đạn hạt nhân. Trong một báo cáo đưa ra hôm 29 tháng 11, Lầu Năm Góc cho biết, trong thập kỷ tới, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa đặt mục tiêu đa dạng hóa và mở rộng lực lượng hạt nhân. Theo báo cáo, quân đội Bắc Kinh hiện đang sở hữu khoảng 400 đầu đạn hạt nhân. Với tốc độ phát triển hiện tại, kho dự trữ của Trung Quốc sẽ tăng lên khoảng 1.500 đầu đạn vào năm 2035. Lầu Năm Góc nhận định rằng tốc độ phát triển vũ khí quốc phòng của Trung Quốc có thể khiến bất cứ đối thủ nào dè chừng. Các quan chức Mỹ đã nhiều lần khẳng định Bắc Kinh là đối thủ hàng đầu của Washington trong việc định hình lại trật tự quốc tế. Tuy nhiên, phía Trung Quốc đã bác bỏ những cảnh báo này và cho rằng Mỹ vẫn luôn mang tâm lý chiến tranh lạnh đã lỗi thời. Cùng ngày, chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông qua thỏa thuận mua bán vũ khí vốn đã trì hoãn từ lâu với Qatar. Qua đó, đồng ý cung cấp cho đồng minh Trung Đông 10 hệ thống phòng thủ bằng máy bay không người lái, 200 hệ thống đánh chặn tên lửa và các thiết bị liên quan với tổng giá trị 1 tỷ đô la Mỹ. Bộ Ngoại giao Mỹ đã thông báo tái khởi động thương vụ bán vũ khí cho Qatar hôm 29 tháng 11, ngay khi đội tuyển nước này và Iran bắt đầu hiệp 2 ở lượt trận cuối cùng của bảng B World Cup 2022. Theo cơ quan của Mỹ, thỏa thuận nêu trên sẽ hỗ trợ các mục tiêu đối ngoại và an ninh quốc gia bằng cách giúp cải thiện an ninh cho một nước thân thiện là lực lượng nòng cốt giúp ổn định chính trị và phát triển kinh tế ở khu vực Trung Đông. Ngoài ra, thương vụ này cũng sẽ cải thiện khả năng ứng phó của Qatar trước các mối đe dọa hiện hữu và có thể có trong tương lai. Theo Bộ Quốc phòng Mỹ, các nhà thầu chính phụ trách thỏa thuận với Qatar là tập đoàn Raytheon và Northrop Grumman. Nước này cũng sẽ cử các đại diện đến quốc gia Trung Đông làm việc trong 5 năm để hỗ trợ trang bị, huấn luyện sử dụng các thiết bị. Trong một phát biểu hồi tháng 1, Tổng thống Biden từng mô tả Qatar là một đồng minh lớn ngoài NATO của Mỹ, đóng vai trò quan trọng trong tiến trình đàm phán hạt nhân Iran và trong mối quan hệ với Afghanistan. Trong khi đó, Moscow và Tehran vừa ký một biên bản ghi nhớ để Iran có thể bắt đầu xuất khẩu ô tô sang thị trường Nga. Lô hàng đầu tiên có trị giá 300 triệu đô la Mỹ. Thông tin được trang RT dẫn lời người đứng đầu Hiệp hội các nhà sản xuất phụ tùng ô tô của Iran, ông Mohammad Ria Najafi Manes cho biết. Tập đoàn Iran Khodro có trụ sở tại Iran là nhà sản xuất ô tô lớn nhất trong khu vực Trung Đông. Hiện công ty này đang để mắt đến thị trường Nga sau khi hàng loạt các thương hiệu ô tô lớn của châu Âu, Mỹ và Nhật Bản rời khỏi Nga sau cuộc xung đột ở Ukraine. Trang RT cho hay, nhà sản xuất ô tô Iran cũng chuyên lắp ráp các mẫu xe cho một số thương hiệu Trung Quốc như Haima và Dongfeng. Năm ngoái, công ty này đã ra mắt dòng ô tô Tara, nhưng mẫu xe này được cho là dựa trên dòng xe Peugeot 301 của nhà sản xuất ô tô Peugeot đến từ Pháp. Theo dữ liệu từ cơ quan Autotaz của Nga, tính đến tháng 7 năm 2022, đã có 10.400 ô tô Iran Khodro được tiêu thụ ở thị trường Nga. Bất chấp lệnh trừng phạt của phương Tây trong nhiều thập kỷ, Iran đã cố gắng phát triển ngành công nghiệp ô tô để đáp ứng nhu cầu trong nước.
Chính quyền Tehran buộc phải cắt giảm phụ thuộc ô tô nhập khẩu sau khi Mỹ áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với nhà nước Cộng hòa Hồi giáo vào năm 2018. Trở lại với những tin tức về chính trường và xã hội Mỹ. Thưa quý vị, vừa qua, Tổng thống Joe Biden đã lên tiếng kêu gọi Quốc hội can thiệp khẩn cấp để ngăn chặn cuộc đình công trong ngành đường sắt. Nhà lãnh đạo cảnh báo điều này sẽ tàn phá nền kinh tế Mỹ. Theo Reuters, Tổng thống Joe Biden đã có cuộc đàm thoại với Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi, lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Hạ viện Kevin McCarthy, lãnh đạo phe đa số Thượng viện Chuck Schumer và lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Thượng viện Mitch McConnell về một thỏa thuận được các công ty đường sắt và công nhân nhất trí hồi giữa tháng 9. Nhà lãnh đạo hối thúc các nhà lập pháp thông qua thỏa thuận này trước ngày 9 tháng 12 để tránh những hậu quả nghiêm trọng. Theo ông Biden, việc đóng cửa đường sắt sẽ tàn phá kinh tế bởi đây là tuyến vận chuyển quan trọng, tác động trực tiếp đến nhiều ngành công nghiệp. Nhà lãnh đạo cũng dẫn báo cáo của các cố vấn kinh tế chỉ ra rằng khoảng 765.000 người sẽ thất nghiệp chỉ trong 2 tuần đầu tiên nếu đường sắt ngừng hoạt động. Thậm chí, sự gián đoạn hoạt động đường sắt ở Mỹ còn tác động đến nền kinh tế toàn cầu, gây thiệt hại trên 2 tỷ đô la Mỹ một ngày. Theo kế hoạch, Hạ viện sẽ tiến hành bỏ phiếu thông qua thỏa thuận của các công ty và nghiệp đoàn đường sắt vào ngày 29 tháng 11 theo giờ địa phương. Nếu được thông qua, nó sẽ tiếp tục được chuyển đến Thượng viện. Reuters đưa tin, hôm 29 tháng 11, lễ tang của Ngoại trưởng Belarus Vladimir Mackay đã được tổ chức trang trọng tại nhà sĩ quan trung tâm ở thủ đô Minsk. Tham gia tang lễ có sự có mặt của các quan chức chính phủ Belarus và Nga. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko và phái đoàn ngoại giao Nga đã đặt vòng hoa tưởng niệm tri ân cố Ngoại trưởng Mackay, người qua đời vào ngày 26 tháng 11. Nguyên nhân được truyền thông địa phương đưa tin là do đau tim. Ông Mackay đã giữ vị trí lãnh đạo Bộ Ngoại giao Belarus trong 10 năm, kể từ 2012. Trước khi qua đời, ông vừa tham dự hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO ở Armenia và dự kiến có cuộc gặp với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov. Phần cuối chương trình là các thông tin về văn hóa xã hội nổi bật. Mới đây, một bảo tàng của Anh đã tiến hành trao trả 72 cổ vật cho chính phủ Nigeria sau hơn một thế kỷ chúng bị binh lính Anh thu giữ trong cuộc xâm lược châu Phi vào thế kỷ 19. Nổi bật trong số này là 12 tấm bảng bằng đồng, hay còn được gọi là đồ đồng Benin, mang ý nghĩa quan trọng đối với văn hóa châu Phi, thông tin được Reuters đăng tải. Hôm 29 tháng 11, ông Michael Satterthwaite, Chủ tịch Bảo tàng Honeyman ở London đã cùng người đứng đầu Ủy ban Quản lý Bảo tàng và Di tích Quốc gia Nigeria, Abba Tijani, ký vào các văn bản để chuyển giao quyền sở hữu các đồ tạo tác cổ. Theo thỏa thuận, 6 trong số này sẽ được chuyển về Nigeria, trong khi số còn lại vẫn được lưu trữ ở Bảo tàng Honeyman dưới dạng cho mượn. Vào thế kỷ 19, hàng nghìn món đồ tạo tạc của Vương quốc Benin hùng mạnh một thời tại khu vực ngày nay là Tây Nam Nigeria đã bị lấy đi trong cuộc đổ bộ của quân đội Anh và cuối cùng lưu lạc đến các bảo tàng ở châu Âu và Mỹ. Trong nhiều năm qua, không chỉ Nigeria, các quốc gia châu Phi khác đã nỗ lực tìm kiếm, thu hồi những cổ vật bị mất vào thời điểm khu vực dưới sự đô hộ của các đế quốc. Cùng ngày, đệ nhất phu nhân Ukraine Olya Zelensky đã tham gia một bữa tiệc chiêu đãi tại cung điện Buckingham trong khuôn khổ chuyến thăm xứ sở sương mù và được Vương phi Camilla của Hoàng gia Anh tiếp đón, thông tin được Reuters đăng tải. Bữa tiệc này nằm trong khuôn khổ chiến dịch 16 ngày hành động nhằm nâng cao nhận thức về nạn bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em do Liên Hợp Quốc phát động. Sự kiện còn có sự tham gia của vợ Hoàng tử Edward, nữ bá tước xứ Wessex Sophie, Vương hậu Mathilde của Bỉ, Hoàng hậu Jordan Rania, Thái tử phi Marie của Đan Mạch và đệ nhất phu nhân Sierra Leona Fatima Maria Bio. Theo Reuters, bà Zelensky, vợ Tổng thống Ukraine, cũng có bài phát biểu trước Quốc hội Anh vào cùng ngày. Ở Tây Ban Nha, nền nghệ thuật Ukraine tìm thấy cho mình một nơi ẩn náu khỏi mưa bom bão đạn từ cuộc xung đột quê nhà. Tại thành phố Madrid, một cuộc triển lãm mang tên Mắt bão với các tác phẩm nghệ thuật đa dạng về thể loại từ thập niên 30 thế kỷ trước ở Ukraine vừa mở cửa đón công chúng. Bảo tàng Thyssen-Bornemisza ở Madrid là nơi tổ chức triển lãm Mắt bão, trưng bày bộ sưu tập hơn 70 tác phẩm thuộc nhiều trào lưu nghệ thuật khác nhau, từ tượng hình cho đến chủ nghĩa tương lai và chủ nghĩa kiến tạo.
Mục tiêu chính là đảm bảo các tác phẩm nghệ thuật được an toàn tại đây. Triển lãm cũng là cách chúng tôi thể hiện sự đa dạng văn hóa của Ukraine qua từng thời kỳ, cho thấy những đóng góp của nền nghệ thuật Ukraine vào tiến trình phát triển chung của nghệ thuật châu Âu và thế giới trong từng giai đoạn. Ngoài việc là minh chứng cho một giai đoạn nghệ thuật ít được biết đến ở Ukraine, triển lãm còn tạo liên hệ mạnh mẽ đến người xem về cuộc xung đột đang diễn ra ở Ukraine. Theo người phụ trách triển lãm Katia Denisova, nhiều tác phẩm đã trải qua một hành trình dài từ quê nhà Ukraine đến thành phố Madrid của Tây Ban Nha, khi những cuộc pháo kích đầu tiên nổ ra trên lãnh thổ quốc gia Đông Âu. Tại thủ đô Bình Nhưỡng của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, một triển lãm về chủ đề sức khỏe cộng đồng và phòng chống dịch bệnh đã được tổ chức, thông tin được cơ quan truyền thông nhà nước đưa tin. Đoạn video do hãng thông tấn chính thức của Triều Tiên KCNA cung cấp ghi lại cảnh khách tham quan đến khu Liên hợp Khoa học và Công nghệ, tham gia triển lãm trưng bày các sản phẩm, thiết bị y tế và thực phẩm tốt cho sức khỏe. Tại triển lãm, hơn 3.600 bài báo về thành tựu khoa học và công nghệ phục vụ công tác quốc phòng, chống dịch và hơn 1.800 loại thuốc, thiết bị vệ sinh, thực phẩm chức năng cũng được giới thiệu. Triển lãm ngành y tế cộng đồng và khoa học công nghệ trong lĩnh vực phòng chống dịch bệnh 2022 diễn ra từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 11. Thưa quý vị, ở Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, dịch vụ taxi không chỉ dành riêng cho con người mà còn có dành cho cả thú cưng khi chủ nhân của chúng bận rộn không thể đi cùng. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu dịch vụ thú vị này. Đối với những chủ nhân bận rộn, không có nhiều thời gian để đưa thú cưng đến phòng khám thú y hay cơ sở làm đẹp, thì tài xế Sweta Bahatia thực sự là vị cứu tinh. Bahatia chạy chiếc taxi đặc biệt hoạt động cả ngày lẫn đêm, chuyên chở thú cưng đến các địa điểm được yêu cầu. Tôi rất hạnh phúc với công việc này vì tôi là người yêu động vật và thật tuyệt vời khi tôi có thể hỗ trợ những người nuôi thú cưng, bởi nhiều khách hàng của tôi xem thú cưng như người thân của mình và họ cảm thấy yên tâm khi giao chúng cho tôi. Những người nuôi thú cưng ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất gặp nhiều khó khăn khi sử dụng phương tiện công cộng bởi hầu hết các hãng taxi đều không cho phép mang động vật lên xe. Ở Dubai, các hãng taxi không cho phép mang thú nuôi lên xe. Chính vì vậy mà dịch vụ của hãng Smile4Tail giúp ích rất nhiều cho những người chủ không thể lái xe hoặc bất kỳ lựa chọn di chuyển nào. Hatia mới chỉ chạy một chiếc taxi chở thú cưng và Sweta Bahatia có kế hoạch mở rộng mô hình này trong tương lai. Và câu chuyện về dịch vụ taxi dành cho thú cưng ở Dubai vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.